Biệt đội X6, một chương trình truyền hình thực tế hành động, đối kháng, tương tác và hài hước. Bao gồm 5 thành viên cố định là 5 nghệ sĩ với những cá tính, thế mạnh khác nhau, cùng một nghệ sĩ khách mời đặc biệt cho mỗi hành trình. Họ được chia thành các đội và cùng nhau thi đấu đối kháng, thực hiện các thử thách mà ekip sản xuất đưa ra. Để tìm đội chiến thắng, trong 6 thành viên của biệt đội X6 sẽ có một nhân vật là nhân tố X bí ẩn. Khó khăn cho mỗi thành viên lại nhân đôi khi vừa phải trở thành người chiến thắng, vừa phải lật tẩy được nhân vật X này. Đó, và bây giờ đội chiến thắng được thưởng 3 cái kem. Dư giá 10.000. 10.000 đã mua 3 cái kem ha. Cảm ơn em nha. Ủa là sao? Tại sao khi đi một vòng không mua được gì? Ba đứa quyết định mua 3 cái kem ăn. Ủa rồi chị mua cái gì? 3 cái kem ăn. Ủa cái nhỏ nhất là gì? Là 3 cái kem. Món nhỏ nhất của tụi em là một hạt gạo. Hạt gạo làng ta. Ủa gạo đâu có bán đâu, đâu mua. Bán một bịch chứ bây giờ bán một. Nhưng mà em có phiếu. Em có phiếu mà. 001 tấm thơm. Gạo mà ta không bán một, nhưng mà bán một bịch. Nè 001 tấm thơm, hóa đơn ghi. Ghi gì? Vậy thì đây là tấm thơm. Là một bịch. Số lượng 0,530 của ký gạo. 0,530 kg đâu. Đó. Không có ký. Đơn giản là 0,530 là 1 hạt. Nếu vậy tôi mua một hộp tiêu. Chính nè. Tiêu. Đúng rồi, tại sao chị không mua? Không kìa, không được. Một món đồ. Món đồ nha. Nên nhớ là một món đồ. Không có coi nó là một món đồ. Dạ bây giờ xin mời hãy cho xem món đồ nhỏ nhất của đội mình. Giờ nhìn trên người anh cái gì nhỏ nhất? Cái gì nhỏ nhất trên người anh? Cái gì? Là đồ ăn cũng nhỏ. Wow, vậy à. dám nói hạt bụi lắm nè. Không có, tao mua đàng hoàng. Dám nói nút áo lắm nè. Không. Cái Im gì đi. mà tụi em thấy được? Đúng rồi. Anh thấy cái gì nhỏ nhất? Hết hồn á. Con thấy cái gì trên người chú này nhỏ nhất không con? Bông tai. Trời. Không biết luôn trời. Rồi, ông tay là thấy nhỏ không? Hóa đơn đâu? Nè, mua bán không cần hóa đơn. Ủa ai bán vậy? Máy quay phim quay lại người ta bán. Tụi em làm việc rất là có tâm. Tâm gì? Tại không hóa đơn em chứng minh được. Chị cãi như vậy cho nên tụi em bắt phải hóa đơn ra như vậy. Yêu cầu là mua cái món đồ nhỏ, mua phải có hóa đơn thì đâu có hóa đơn đâu bán rồi. Có đơn nào? Không có đơn. Tới đây là em có 3 điểm. Bây giờ mời đội chiến thắng cho xem món đồ to nhất. Ơi, em suy nghĩ cái gì đó cao siêu. Và nó, tụi em mua quả địa cầu. Thế giới là to nhất, cho nên không có gì to mà quả địa cầu. Đây. Cái này luôn. Cái địa cầu là đầu tiên vô. Vô là tính rồi. Nhưng mà nó chỉ là mô hình thôi. là mô hình thôi. Quả địa Đây cầu. không có lượt. Nó không phải là một. Là một cái tấm nệm. Nè nha. 16 dài 2 mét, giá bán 11 triệu, có giảm giá 10%. Xin giới thiệu với chị, cái giường của em tới 2m3 lận. Không. Giường thì bự dữ kìa. Bên đây em đã hỏi kích thước nhân viên. Kích thước của chiếc ra này là 2m, 2m3. Cái ra chứ không phải cái giường hả? Cái ra. Cái gì ra? Mình tính thể tích mà. Có hỏi cái ra dày bao nhiêu không? Ra vậy nhiêu em? Cái ra này. Cái tấm nệm của bạn á, bạn trải ra nó to, nhưng mà nó không tránh hà. Mà xếp lại, còn cái tấm nệm của nó bự chà bá nè. Xin lỗi nha, ngang 16 nè, dài 2 mét nha. Rồi bề dày là ha. Mình không thích đôi co nữa. Mệt quá. Mệt quá. Vấn đề là câu trả lời sẽ thuộc về ban tổ chức. Rồi vậy đi. Thống nhất hai đội là hòa nhau. Và bây giờ xin trân trọng thông báo sau vòng thi này thì hai đội lại hẹn nhau, mỗi đội có được 8 điểm. Trong thời gian tối đa 20 phút, hai đội sẽ thường xuyên đi truyền thông tin để lấy các món đồ cần theo yêu cầu như sau. Mỗi đội được quy định 5 món đồ. Thành viên thứ nhất bị bịt mắt, được sờ vào món đồ, sau đó miêu tả lại cho người thứ hai bằng ngôn ngữ cơ thể. Người thứ hai tiếp tục miêu tả ngôn ngữ cơ thể cho người thứ ba để người thứ ba đi lấy món đồ đó. Mỗi món đồ lấy đúng của đội mình 2 điểm. Hay quá trời ơi, trò này là đội kia thua vì có may. Cái trái này phải chỉ là Không, trái em sẽ- anh nè. Trước tiên là yêu cầu ăn này, em miêu tả là cái là trái ăn mà ăn cái đã. Thiếu trái bom đi. Trái bom. Đó. Cái lê thì em lê đấy. Lê hết đó. Bạn đi bên kia đội kia bàn quá bên này các bạn.
Bây giờ á Sĩ Thanh ấy đi, Sĩ Thanh bịt mắt đi. Đáng mình đâu biết mà tôi chưa đưa cái gì đâu, mình nói phòng hờ ra hết vậy thôi. Hỏi là cái bong bóng, đúng rồi, nó ví dụ vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với trò chơi tam sao các bạn. Mỗi lượt một món đồ lấy trúng sẽ được 2 điểm. Và đội Cát Tường sẽ cử bạn Tiến Đạt là cái người sẽ bị bịt mắt và chọn đồ. Bạn đẹp trai cao to này sẽ đứng vị trí thứ gì? Và Tường sẽ đứng vị trí cuối cùng. Và bên đây thì Sĩ Thanh sẽ là người miêu tả đầu tiên, người thứ hai là Bazo và cuối cùng là An Vinh. Rồi. Và có lẽ lúc này chúng ta nên xỉm xầm đi, ai là người thi đấu trước? 1, 2, 3. Xong. Ôi trời ơi. Chị bán trước đi. Ê, cái này đứng nguy hiểm nha, nhìn vô gương có thể thấy được bên kia Xong nha. chưa? Xong giờ đi ra mở mắt ra kia đúng không? Hàng quá mày à. Cưng, Cưng. Quay lại đi. Biết rồi đó. Không tả vậy mà không biết nữa thôi á. Không biết diễn tả đúng không? Mình nói cái khả năng của bạn May nó có hạn mà. Khi Ủa là... Ê, quay bên kia. rồi tả đi. Nãy nó có dự tính với mấy bạn rồi đó. Tôi không biết. Thấy chưa? Mấy cái người này giờ tả cái gì? Hết bưởi rồi chứ còn cam nữa. Yeah.
Ok. Em biết rồi, quay nó không bị tả được cho anh coi. Ông tả khó quá, ông không hiểu gì hết á. Chưa? Anh tả nó chùi ngượng quá. Thấy cái gì bự nhất đi. Thấy gì bự? Cái đoàn khu vực. Sau 5 vòng thi thì hai đội vẫn huề nhau, bởi vì trò chơi này quá dễ. Đúng rồi. Nên bây giờ chúng ta cần phải có xin ban tổ chức một cái trò chơi gì phụ để quyết định thắng thua. Tiên trong chương trình biệt đội 6 mà Quê, có quê, trường quê. hợp là hòa. Quê đến phút cuối cùng. Rồi, tin nhắn đã đến. Bây giờ hai đội sẽ thi phụ như sau. Hai đội sẽ kết thành cụm tượng, 3 người chỉ có 2 chân đứng dưới đất. Đội nào chịu đựng lâu hơn sẽ thắng. Thời gian bàn luận 2 phút, sau đó bắt Ba đầu. người đàn ông lận. 2 phút. 3 người mà 2 chân, trong khi nãy giờ tụi mình đứng không. Em khỏe, nó khỏe không? Phải không? Tương đối. Dạ em cõng gì? Rồi em đưa một chân lên người anh. Đây, Là vậy hả? đây là. À rồi sao? Không, rồi. À là vậy đó hả? Dạ. Mà chị chọn chị với người em á. Chấp nhận thua rồi. Tới giờ mệt quá. Quan sát bên kia đi. Xem có quỷ kế gì không? Không, em bắp chân anh đứng như nãy đi. Đây luôn hả? Cú cong đi xuống. Lên, lên. Chưa. Rồi. Đây, Bên này nè, bên này. đúng rồi. Đây, giữ vô. Đâu bây giờ? Kệ nó đi. Sao phải chịu thôi chứ sao giờ. Cái dấu hiệu bị tụt. Tôi nhìn thấy cái bé hơi bị mỏi á. Cong người xuống. Nhìn đi. Vai lúc lắc cũng là mất thằng bằng. Mày yếu mà vậy mày. Ở kìa bây giờ nó to quá, đỡ hay kia. Mình cứ muốn hít lên rồi mình hít lên. Em về. Rồi bạn đứng không chắc vậy mình hít lên nha. Rồi, được chưa? Mình hít lên nha. Còn nếu em ấy quá em đạp lên chân anh, tại bên đó nó cũng đạp. Rồi, đầu chân bây giờ lắm rồi. Đúng rồi.
Đừng té, đừng té. Không, em đang bị lùi ra sau á, hiểu không? Anh mới kéo về. Đúng rồi. Rồi, ok. Đang trên đừng có ngửa ra, đừng ngửa ra mất cái lần vậy. Mua đi. Mua đi. Không. Tôi đi cho khách mời thắng đi chứ. Đúng rồi, cho khách mời thắng đi. Tao quay lại. lại tao chơi chứ. Tưởng nó mỗi mình báo ăn thua mà sao cả đội, cả hai đội đều bán ăn thua như nhau hả? Tiếng nhạc dễ thương, quá dễ thương luôn. Mới để Rồi, mới để anh quay lại chứ. Nói tôi má ăn thua mấy người cũng vậy thôi. phải rồi thua tiếng nhạc không được chơi này nữa là sao? Để anh bắt điệp viên. Để bắt Cho nó hay. đúng rồi. Anh chân nha. Ủa, trời ơi! Trời đất ơi! Em không ngờ luôn anh Đạt. Ủa? Trời ơi, tôi mới té nè bà. Té. Chọt vô cái chỗ hiểm của ông Đạt á. Dương trên nó nhột. Wow, cảm ơn cái chân dài hơn. Cái mày nó cũng... Em như là thằng lằn đu dây vậy đó. Ê, đừng. Ơi chính ơi. Mà đổ bên kia là ông đổ. Cái gì. Đau rồi vậy. Đứng đi, nó chịu nó nổi rồi. Không được rồi. Ở xuống không? Chân nó tê rồi. Đội thắng sẽ được thưởng thức bữa ăn đặc biệt tại cửa hàng Oro, mì Ý cá hồi, thăn bò thái lát. Đội thua sẽ phải mặc áo mưa, cộng đội thắng vàng. Ai cõng tôi? Và bây giờ là đến phần quan trọng nhất, đó là phần lật mặt. Trước khi lật mặt thì chúng ta phải bình luận có ai là điệp viên. Và nên nhớ hình phạt lần này, đội thắng sẽ được ngồi ăn, đội thua sẽ được ngồi nhìn và được uống một ly trà đá. Và sau khi đội thắng ăn xong, đội thua tổng đội thắng xuống xe đi về, còn đội thua thì mặc cái áo mưa đi bộ về nhà. Và bây giờ phần bình luận bắt đầu. Theo như chị nghĩ đó ha, là cái dòng này nó giống như nãy, giống như hồi nãy bạn nói, giống như là Thiên Đạt nói á, là mình nghi bạn hay nè, bạn chịu cái biến động nó lạ lùng á. Nhưng mà giờ mình đội thắng rồi mình vạch mặt bạn mình chế từ cái trò chơi là gạo nè, hay bạn cải gì đi là bạn sẽ thành cái vụ mà hột gạo bạn cải chiến thế đó. Em nói nha, cái nhân viên đó người ta nói là người ta không thể bán hột gạo, cho nên người ta nói người ta sẽ phải ghi vô đây là nửa hạt gạo, nhưng thực chất thì em chỉ mua 1 hạt. Đúng rồi. Như bạn sẽ thành Mình dùng phép bài trừ là vì từ trước đến giờ sau 6 vòng thi thì Sĩ Thanh là người chưa bao giờ làm việc gì. Thì cô nghi may. Tại vì may kỳ lắm. Ở cái phần thi che mắt thì may hình như có một cái ý gì riêng, nhưng mà không thống nhất với đội chị. Cái này đi trước và cái này đi sau. Nhưng mà em sẽ đi ngay phía sau luôn đúng không? Đây phía sau luôn. Đợi người cuối nữa kìa, bắn luôn đi. Ai còn bà Đạn bắn đi. Quay đi nè. Kêu rồi. Rồi sau đó đội của chị, đúng rồi, lại được ban tổ chức giúp đỡ. Ở đâu tự nhiên ban tổ chức ra cầm cái miếng đi quay lại. Nên em nghĩ là điệp viên là trong đội chị. Tại vì cái khúc đầu á, tụi em là người làm trước mà. Tụi em nhờ đâu có được, không kiếm được một anh thanh niên nào để đỡ cho ba giờ đi vô luôn. là do chị nhờ. Đỡ. Rồi vậy là em nghi chị Cát Tường. Theo em quan sát và thấy được, điệp viên không phải làm trong đội của em, mà em nghĩ điệp viên là một trong 3 anh chị ngồi trước mặt em. Và em nghĩ có một người mà nãy giờ mọi người không nhắc, đó là Lý Đạt. Em nghĩ là mọi người sẽ đổ dùm em là điệp viên, tại vì trước giờ em sẽ là chưa là điệp viên. Và em thấy là em thấy có gì đó rất là lắc léo. Tại vì lúc đầu á là nghi ông này thì tại ông kỳ lạ thì đúng. Nhưng mà cái vòng thứ hai là tại sao bên kia lại biết được cái mánh là hóa đơn là mình nghi rồi. Mà 3 người thì lúc đó mình bịt mắt, mình đâu biết ai đâu. Còn nếu mà là anh á
thì anh sẽ mở mắt anh đi anh chọn. Anh điệp viên anh phải biết anh mua cái gì rồi. Giai đoạn đó là đâu ai nhìn thấy ai vậy? Vì không ai ra hết. Đây cũng không thấy, không ai thấy hết. Cái hạt gạo là thấy nghi lắm, tại vì lắc léo rồi kêu đòi tự nhiên cái hóa đơn nó mới lòi ra. Còn bên này mua là cứ nghĩ đinh ninh là có hóa, có trả tiền, có camera quay là chứng minh được rồi. Không, nghi Sĩ Thanh. Rồi. Còn nghĩ đàn ghi nẻo được mà không? Được. Chị cho anh Đạt ghi trước đi. Anh đừng hiểu lầm em đang làm cái phương án gọi là đổ đồng á. Thôi cũng chơi trò vậy, chơi vậy gian quanh lắm. Em là bữa hôm em bắt nhầm chị, em bắt được chị em cũng do vậy đó. Em thấy hai người kia ghi hết, cái còn người nào chưa ghi cái em ghi vô. Trời ơi, wow. Lên lộn nhanh lên. Ở dưới đó. Tại không lẽ mà không đủ cái sự thông minh để suy nghĩ ra như là bị ổi hiểu không? bị ổi đó, cái từ đó là quá nặng, đó là gọi kém thông minh rồi. Vẫn hiểu. Kém thông minh rồi. Bây giờ mời anh Tiến Đạt mở ra. Sĩ Thanh. Sĩ Thanh. Sĩ Thanh. Tiến Đạt. Két quơ. Quơ lại. Đừng là ca từ. Két quơ. Lan Trên. Lan Trinh. Rồi, đi bán đứng rồi. Bán đứng rồi, bị bán Đã đứng bán rồi. đứng rồi. Điệp viên của chúng ta là Khoan, có tóc, có tóc, có tóc, có tóc. nữ rồi. Đó không, cái tóc này quen quá à. Em rồi. Từ đầu em đã nói tôi là điệp viên. Ban tổ chức kêu á, Nico phải là người thứ ba, mà nếu mà Nico là người thứ ba mình bán là Nico. Đúng không? Lúc mà ba người vô thì em cầm bộ đàm của ban tổ chức và ai đi vô là em nghe. Em cảm thấy hôm nay hai đội đều chơi dốc hết sức, thấy mọi người đều cố gắng thì cái chuyện mà mình thắng thì mình ăn, còn thua cùng nhau chịu. Em cảm thấy cái chuyện đó thì mình cùng một đội. Thôi các bạn cứ ăn đi. Tôi sẽ không Chơi đàng hoàng. Rồi trải qua một ngày thi rất là vất vả và cực nhọc, cái huân chương của X6 này sẽ giao lại cho anh Tiến Đạt và anh Tiến Đạt có thể quay lại biệt đội X6 bất kỳ lúc nào anh Tiến Đạt muốn. Cái quyền hạn thứ hai đó là anh Tiến Đạt có thể chỉ ra đội trưởng. Lần đầu tiên thì chơi cái này thì cảm thấy là khó thì cũng không khó, nhưng mà thời gian nó gấp rút cho nên là cái team trong đội nữa nó phải thống nhất thì sẽ giành được chiến thắng nhiều hơn. Nhưng mà cuối cùng cũng vượt qua thì để coi coi, đúng không? Anh nghi lắm. Người ta xin rồi. Anh Trinh nhỏ mọn lắm, nếu mà bạn được làm đội trưởng mình sẽ trả thù tất cả những người nào mà từ trước giờ hại bạn. không trả thù. Không trả thù. Đánh đập Em chỉ muốn cái cảm giác được làm đội trưởng một lần thôi chứ em không có thù gì với chị. Rồi, là tập sau Tiến Đạt muốn Lan Trinh sẽ làm đội trưởng. Cảm ơn anh. Như ý nguyện nè. Này ăn hoành tráng quá vậy. Oh my god. Trời ơi, đây là 2 ly sâm banh hữu hạn 80 năm mà mình mới uống được. Do nạp 2. Yeah. Với một cái 2 cái áo mưa dễ thương tuyệt vời. Còn gì tuyệt vời nào? Vô một cái nữa đi. Mình say xỉn đêm nay. Yes. Yes. Không say không về. We are sexy girl. Hôm nay tôi đã tìm ra được một cô gái rất là thân thiện với tôi. Thích lắm. Cảm ơn em, anh thích miếng bò của anh hơn.
Lên hả? Em leo lên đi. Rồi ba đầu cổng cho bà. Lên nữa đi anh, cứ lên nữa được không? Đây. Ê chị Trinh, ba tí tí đem đứng lên cái. Rồi. Làm gì gồng hả má? Được rồi, sao đâu. Anh Đạt anh khoảng chừng 55 kg không? 62 kg. Ở đây anh cõng em cho. Qua.